Bên chính nhà ta tên Diệp Sở Vân, 3 năm trước hắn đột nhiên xuyên đến tu tiên giới ở đại lục Tiềm Long. Ở thế giới này khi mở mắt ra đã bị một đám trẻ con khi dễ, lúc ấy hắn đã biết mọi chuyện không đơn giản. Quả nhiên cơ thể mà hắn xuyên đến là một sản phẩm ba không chính hiệu, không bối cảnh, không có thiên phú, không có thực lực. Nhưng Sở Vân không hề mất đi ý chí, hắn không muốn bỏ lỡ cơ hội đến tu tiên giới này, 3 năm qua vẫn chăm chỉ khổ luyện. Tuy nhiên sau 3 năm hắn vẫn chỉ là một tên quét rác, còn là một tên quét rác sắp chết. Chuyện bắt đầu với quang cảnh Lưu Vân Tông ở đại lục Tiềm Long với khung cảnh núi non vô cùng hùng vĩ. Bên chính nhà ta lúc này chỉ là một đệ tử ngoại môn, ngày ngày đi quét rác ở cửa tông môn. Sau 3 năm quét rác thì lúc này hệ thống thường thấy của một người xuyên không xuất hiện, module đã tải xong, bạn có chọn bật hệ thống, bảng hệ thống nhân sinh hay không? Thấy được những dòng chữ này cả người Diệp Sở Vân rung rẩy mà không kiềm được nước mắt, lão tử đã chờ 3 năm rồi, cuối cùng ngươi cũng đến, ngươi có biết 3 năm nay ta đã sống như thế nào không? Cuối cùng ta cũng bắt đầu cuộc sống hách, không thể chờ đợi thêm một giây để thoát khỏi cuộc sống đau khổ hiện tại. Sở Vân lập tức ấn chọn chấp nhận hệ thống bảng nhân sinh. Bảng thuộc tính của Sở Vân lập tức xuất hiện, Diệp Sở Vân cảnh giới thôi thể thất trọng, số mệnh thiên sát cô tinh đại nạn lâm đầu. Kết cục 1 tháng sau vẫn không cách nào bước vào nạp linh cảnh, bị trục xuất khỏi Lưu Vân Kiếm Tông, trên đường xuống núi bị bọn cướp một đao mất mạng. Chuyển hoặc gần đây, bởi vì tư chất quá kém mà bị trục xuất khỏi Lưu Vân Kiếm Tông, trên đường gặp cướp chết thảm. Thấy bản số mệnh mà hệ thống mà mình bao năm chờ đợi, lại có kết quả chết một cách thê thảm, Diệp Sở Vân tức đến nổi hộc máu, cả người vô lực té ngã trên mặt đất, trước sự ngỡ ngàng của các đệ tử còn lại, tên này bị làm sao thế, sao còn chảy máu, không phải là đang lười biếng chứ? Đây là cuộc sống bật hách mà ta chờ đợi bấy lâu nay sao? Nhưng với tâm tính của một người không bao giờ đầu hàng số phận với phương châm còn sống là còn gỡ, Sở Vân đã rất nhanh lấy lại bình tĩnh. Sở Vân thở dài chống đỡ cơ thể đứng dậy. Nếu chỉ còn lại 1 tháng, điều đó chứng tỏ vẫn còn đường sống. Ta phải cố gắng lên tới nạp linh cảnh, nhất định vẫn còn cơ hội để xoay chuyển vận mệnh. Lúc này ở phía sau có tiếng mọi người tập trung hò hét, kiếm tử đến rồi, kiếm tử đến rồi, thu hút sự chú ý của Sở Vân. Lúc này cửa lớn của Lưu Vân Tông mở ra, có một nam thanh niên từ trong đi ra, mọi người nhìn thấy đều đứng sang hai bên cung kính reo hò. Đây là Tiêu sư huynh đẹp trai quá, Tiêu sư huynh thật nam tính, Tiêu sư huynh ta muốn sinh con trai cho huynh. Người thanh niên tuấn tú này tên là Tiêu Bình Thiên, cảnh giới thông ưu cửu trọng, Lưu Vân Tông kiếm đạo tinh anh. Khi này khuôn mặt của Diệp Sở Vân cũng tràn đầy kinh ngạc, nhưng không phải kinh ngạc khi nhìn thấy Tiêu Bình Thiên, mà hắn phát hiện bản thân mình có thể nhìn thấy bảng nhân sinh của người khác. Trong lúc mấy cô gái say mê bu lấy Tiêu Bình Thiên, thì mấy thanh niên xung quanh cũng ganh tị mà bàn tán, nghe nói kiếm từ này sát khí rất nặng. Lúc trước có một đệ tử không cẩn thận làm bẩn quần áo của hắn, ngày hôm sau đã phát hiện chết trên đỉnh núi, tông chủ về việc này cũng mắt nhắm mắt mở, chỉ là cảnh cáo bằng miệng. Thôi không nói nhảm nữa, người ta 18 tuổi đã là thông u cảnh đỉnh phong, cao hơn thôi thể cảnh chúng ta 3 đại cảnh giới. Nghe mấy lời này Diệp Sở Vân nảy ra ý định, xem thử bản nhân sinh của vị sư huynh thiên phú kinh người này, nghỉ là làm. Sở Vân lập tức nhìn thấy Tiêu Bình Thiên, cảnh giới thông ưu cửu trọng, mệnh số như có trời giúp, vũ hóa kiếm tâm thiên nhân chi tử, khát máu tàn bạo có thù tất báo, khí vận chi tử như có trời giúp, phúc tinh cao chiếu, vận may lâm môn, không gián đoạn cơ duyên gia trì. Kết cục, thành tựu là vị trí đại đế, một kiếm chém ngang 10 vạn thiên ma, nhưng bởi vì sát niệm quá mạnh khiến cho người dưỡng không dung, cuối cùng bị chính đạo vây công rơi vào đoạn thần nhai. Chuyển ngoặt hôm nay, trên đường trở về Lưu Văn Kiếm Tông đi ngang núi Bắc Xuyên, ở dưới một gốc cây lệch cổ ngoài ý muốn thu hoạch được ngũ phẩm huyết cổ đằng, từ đó thuận lợi phá vỡ khoảng cách mà bước vào vạn pháp cảnh. Không xem thì không hết hồn, Sở Vân ngây người cảm thán, đây mới chính là nhân vật chính. Nhưng sau một giây đầu của Sở Vân nảy số, khoan đã, ngũ phẩm huyết cổ đằng đó chính là một bảo bối hiếm có, dược tính ôn hòa hơn nữa còn hấp thu cực nhanh, ăn vào là có thể lập tức đột phá đến nạp linh cảnh. Để bảo vệ tính mạng của mình, Sở Vân đành phải có lỗi với sư huynh của mình, hắn lập tức đến núi Bắc Xuyên chiếm đoạt cơ duyên. Sâu trong đỉnh núi Bắc Xuyên, sau bao nhiêu vất vả cuối cùng Sở Vân cũng đã tìm thấy huyết cổ đằng. Cầm huyết cổ đằng trong tay Sở Vân không giấu được kích động, bởi vì chỉ cần ăn nó chắc là hắn sẽ có thể thoát khỏi vận mệnh bị đuổi xuống núi mà chết thảm. Không do dự Sở Vân lập tức nuốt huyết cổ đằng, cho dù mùi vị có chút khó ăn. Sau đó Diệp Sở Vân lập tức vận chuyển linh lực bắt đầu hấp thụ dược tính, nội thể linh khí không ngừng tăng cao lang tràn khắp cơ thể. Trong chớp mắt Sở Vân lập tức đột phá 3 tầng, trực tiếp lên tới nạp linh cảnh, hắn đã không cần lo lắng bị đuổi ra khỏi Lưu Vân Tông nữa. Đang trong lúc vui vẻ thì có một giọng nói băng lãnh từ phía sau truyền đến, ngươi đang làm cái quỷ gì ở đây vậy? Sở Vân giật mình quay lại thì thấy người đến chính là Tiêu Bình Thiên. Sở Vân ấp úng định nói cái gì đó, thì ánh mắt Sở Vân truyền đến một tia kinh hãi, bởi vì Sở Vân nhìn thấy bảng nhân sinh của Tiêu Bình Thiên có sự thay đổi kinh người. Ngoài những thông tin như cũ, thì bước chuyển ngoặt gần đây có sự thay đổi. Hôm nay lúc trở về Lưu Văn Kiếm Tông trình nhiệm vụ, đi ngang qua Nam Tầm Phong, thấy một vũng hàng trạch phát ra nhiệt khí nóng hổi. Sau một phen điều tra, ở đáy đầm lấy được hạ phẩm pháp khí Hàn Viêm kiếm. Thấy được vận khí này Sở Vân sợ hãi cảm thán, hay lắm, không có huyết nguyên cổ đằng thì ngay lập tức bổ sung một thanh Hàn Viêm kiếm,
ông trời cũng quá đáng rồi. Với bản lĩnh của một người xuyên không, Sở Vân bày ra bộ dạng ái ngại nói, sư huynh ta vừa mới may mắn bước vào nạp linh cảnh, đang chuẩn bị đến nội vụ các tham gia khảo hạch ngoại môn đệ tử. Tiêu Bình Thiên bước đi lạnh lùng nói, làm xong việc thì cút ngay, nếu không phải ta đã đồng ý với sư phụ là sẽ không tùy tiện giết người nữa, thì ngươi đã chết từ lâu rồi. Sư huynh định đến Vân Tiêu các sao? Sở Vân trên miệng nở một nụ cười công nghiệp hỏi. Tiêu Bình Thiên hừ lạnh, liên quan gì đến ngươi? Sở Vân lại bày ra bộ dạng nịnh nọt nói, sư huynh, hôm nay Nam Tầm Phong ẩm ướt đầy sương mù, đường núi toàn là bùn, xin sư huynh hãy cẩn thận. Không cần ngươi nhắc. Sau khi lạnh lùng trả lời, Tiêu Bình Thiên lập tức huyễn hóa ra một thanh kiếm, sau đó ngự kiếm bay đi. Sau khi lừa được Tiêu Bình Thiên bay về tông môn, Sở Vân đắc ý cười lớn, ai không biết Tiêu Bình Thiên ngươi là người ưa sạch sẽ, cái gì mà thiên tuyển chi tử khí vận ra thân, còn không phải bị ta nắm thóp sao? Diệp Sở Vân đã nhanh chân chạy đến Hàn Đàm ở Nam Tầm Phong để tìm Hàn Viên kiếm. Trong hồ nước Sở Vân cảm nhận, nước ở đây lúc lạnh lúc nóng, đúng là muốn đòi mạng mà. Phải nhanh chóng tìm được Hàn Viêm kiếm, nếu không mình sẽ chết trước 1 tháng mất. Sau một hồi tìm kiếm thì Sở Vân cũng tìm thấy Hàn Viên kiếm được cấm chặt dưới đáy hồ. Không một chút do dự, Diệp Sở Vân dùng hết sức lực rút thanh kiếm ra, đến lúc sắp kiệt sức thì thanh kiếm đã được rút ra ngoài. Kèm theo đó là một vụ nổ làm cho cả đáy hồ chấn động, Sở Vân cũng bị vụ nổ đánh văng ra xa. Chúng ta tìm hiểu sơ qua về hệ thống vật phẩm trong truyện Tìm Long Đại Lục, pháp bảo phân thành 4 đại cấp bậc, là phàm khí, linh khí, bảo khí và pháp khí. Mỗi loại cấp bậc lại phân thành thượng trung hạ. Toàn bộ Lưu Vân Tông chỉ có một món pháp khí thượng phẩm, hơn nữa chỉ khi gặp đại nạn diệt môn mới được tông chủ lấy ra nghênh chiến. Các trưởng lão Lưu Vân Tông phần lớn cũng chỉ có hạ phẩm pháp khí, mà Hàn Viêm kiếm này chính là một thanh hạ phẩm pháp khí. Cầm Hàn Viêm kiếm trong tay, Diệp Sở Vân thở phù nhẹ nhõm, tuy đây chỉ là một cái hạ phẩm pháp khí, nhưng pháp lực thật sự rất mạnh mẽ. Sở Vân cảm nhận được có một cổ Hàn Viên chi khí đang tuần hoàn chạy toán loạn bên trong cơ thể mình. Đây quả thật là thần khí trợ giúp cho việc tu tiên hoàn toàn tự động mà, đúng là một món bảo bối tốt. Cả người Diệp Sở Vân khi này tràn đầy hưng phấn, bước vào nạp linh cảnh, lại lấy được Hàn Viên kiếm, hẳn là lần này mình có thể thay đổi được vận mệnh, đi lên đỉnh cao nhân sinh. Nhanh lên cho ta xem bản nhân sinh của ta đi, nhưng không xem thì không hết hồn. Diệp Sở Vân, cảnh giới nạp nguyên nhất trọng, mệnh số thiên sát cô tinh đại nạn ngập đầu, kết cục gập ghềnh khúc kéo hơn nửa đời người, vất vả lắm mới có khởi sắc, lại bị người khác ám toán, cuối cùng bị đẩy xuống vách núi tan xương nát thịt. Chuyển ngoặt gần đây, 1 tháng sau bị kẻ thù giết chết, chết không có chỗ chôn. Diệp Sở Vân sợ hãi hét to, chơi ta sao, vất vả cả ngày trời mà vẫn phải chết à? Lúc này gần đó truyền đến giọng nói, tiểu cô nương còn muốn chạy. Sở Vân nhìn sang thì nhận định, thanh âm này hình như là Triệu Ngọc Hổ. Triệu Ngọc Hổ này ỷ vào ca ca hắn ở trong nội môn, cả ngày làm sằng làm bậy, đoán chừng là lại ức hiếp tạp dịch đệ tử nào đó rồi. Sở Vân xoay người rời đi, trong lòng thầm nghĩ, hay là không nên xen vào việc của người khác, tiếp tục bú liếm Tiêu Bình Thiên, bảo vệ tính mạng của mình quan trọng hơn. Cảnh chuyển đến chỗ Triệu Ngọc Hổ, một cô gái té trên mặt đất kêu la, cứu mạng với, có ai đó cứu tôi với, các ngươi đừng có qua đây. Triệu Ngọc Hổ bộ dạng điểu cán bước đến, cô la đi, cô có la rách cổ họng cũng sẽ không có ai tới cứu cô đâu. Vừa dứt lời hắn đã đưa tay chộp tới 2 quả bưởi, xé một cái, để Hổ ca đây cho cô biết thế nào là sung sướng. Vừa dứt lời thì đã ăn ngay một đá của Diệp Sở Vân. Diệp Sở Vân tay cầm Hàn Viên kiếm lạnh lùng nói, một đám nam nhân lại đi ức hiếp một nữ tử yếu đuối, còn là con người sao? Chồm dậy. Triệu Ngọc Hổ nhìn Diệp Sở Vân quát lớn, ngươi chán sống rồi sao, dám đến quản chuyện của Hổ gia ta, có phải vài ngày không đánh ngươi, lại ngứa đòn đúng không hả? Đám đàn em của Triệu Ngọc Hổ cũng lao nhau gào lên, đại ca để bọn tôi xử hắn, ai mà không biết tên tiểu tử này là một tên phế vật, ta chỉ cần thả cái rắm cũng đủ xử đẹp hắn rồi, để ta xử chết hắn. Diệp Sở Vân cười lạnh, xin lỗi, ta đây đang gấp lắm, các ngươi cùng nhau lên đi. Nghe lời này đám lâu la tức giận cùng nhau xông về phía Diệp Sở Vân. Diệp Sở Vân vung Hàn Viên kiếm lên, chỉ vài đường cơ bản, dựa vào thần lực của binh khí đã đánh bại toàn bộ. Cút mau, đừng để ta thấy đám bại hoại các ngươi nữa. Thấy không phải là đối thủ của Sở Vân, cả đám lập tức chạy trốn. Đi, tiểu tử ngươi chờ đó. Nghe mấy lời này Sở Vân có chút đau đầu, tất cả là lỗi của ta, cái tinh thần chính nghĩa chết tiệt này, bộ lông cừu trong tay sẽ không bay đâu nhỉ. Sở Vân đang thẫn thờ một chút thì cô gái lên tiếng, hôm nay đa tạ sư huynh đã cứu giúp. Nhìn cô gái xinh đẹp Sở Vân ngượng ngùng lên tiếng, cô nương không cần khách khí. Khi này Sở Vân giật mình khi nhìn thấy bản nhân sinh của nàng. Tấu Tích Nhan, cảnh giới thối thể tam trọng, là nữ đế chuyển thế, số mệnh không biết, kết cục cửu thế luân hồi cuối cùng phá thiên địa đại đạo, nhưng vào lúc phi thăng lại chết dưới cửu thiên lôi kiếp. Chuyển ngoặt sắp tới, 3 tháng sau đế mạch, đế thể trọng tố, khí vận quay về, được Thanh Vân lão tổ thu làm quan môn đệ tử. Thấy Diệp Sở Vân cứ nhìn mình không chớp mắt, Tích Nhan có chút e ngại đưa tay che núi nói, sư huynh sao thế? Khi này Sở Vân đã rơi vào chấn động, nữ đế chuyển thế đại năng sao mình lại gặp phải loại này chứ? Chỉ tiếc là 3 tháng sau cô ấy mới có thể thức tỉnh, mình có thể sống đến lúc đó hay không còn không biết. Tích Nhan lại một lần nữa gọi Sở Vân,
lúc này hắn mới trong bản hoàng tĩnh dậy. Không sao, vừa nói Sở Vân vừa cho tay vào áo, trong lòng thầm nghĩ, đưa Phật về thì đưa đến Tây Thiên, hắn muốn tạo một ấn tượng tốt đẹp với vị nữ đế chuyển sinh này. Sở Vân lấy ra mấy viên đan dược đưa cho Tích Nhan, ta thấy sư muội tâm thần bất định, muội hãy ăn Cố Nguyên đan này vào, nó có thể điều tức nguyên khí. Tích Nhan ngại ngùng lên tiếng, hôm nay sư huynh ra tay tương trợ, Tích Nhan đã vô cùng cảm kích, Cố Nguyên đan này quá quý giá, sư huynh chắc hẳn đã để dành rất lâu, ta không thể. Tích Nhan nói đến đây thì Sở Vân đã chụp lấy cánh tay của nàng nhét Cố Nguyên đan vào trong bàn tay. Hôm nay ta đã là nạp nguyên cảnh, Cố Nguyên đan có hiệu quả rất nhỏ đối với ta, nhưng sư muội có lẽ có thể mượn cơ hội này để đột phá tu vi. Ta không thể luôn bảo vệ muội được, chỉ có muội tự cường, ta mới có thể an tâm. Nói xong Sở Vân lập tức rời đi, đêm đã khuya, sư muội cũng về sớm đi. Ta vẫn còn nhiệm vụ của sư môn trong người, nên đi trước đây. Hành động này đã khiến cho Tích Nhan cảm động rơi nước mắt, trong lòng thầm nghĩ, Tích Nhan nhất định sẽ không quên ân tình của sư huynh. Quay lại đám người của Triệu Ngọc Hổ, bọn họ đang sợ hãi chạy trốn, hắn không đuổi theo. Mẹ nó, không biết tên chó chết Diệp Sở Vân đó gặp phải vận may chó má gì, thanh kiếm kia tuyệt đối không đơn giản. Thế phải làm sao bây giờ Hổ ca, ta cảm thấy chúng ta đánh không lại hắn. Triệu Ngọc Hổ hừ lạnh, các ngươi quên rồi sao, ca ta chính là Nguyên Hải Tam trọng cảnh, đừng nói là kiếm, đầu của Diệp Sở Vân ta cũng phải lấy xuống, thù hôm nay lão tử nhất định phải báo. Sau khi từ biệt Tích Nhan, Diệp Sở Vân lập tức chạy đến Vân Tiêu Các, với mục đích gặp Tiêu Bình Thiên để kiếm cơ duyên của vận khí chi tử. Khung cảnh Vân Tiêu Các âm u làm cho Sở Vân sợ hãi mà cảm thán, Vân Tiêu Các này sao thế, tối đèn tắt lửa một người cũng không có, thật là đáng sợ. Khi này có một người xuất hiện ở sau lưng Sở Vân lên tiếng, ngươi làm cái gì ở đây? Sở Vân sợ hãi nhắm mắt ôm đại, thì đã ôm trúng Tiêu Bình Thiên. Sở Vân sợ hãi nói lớn, ta chỉ là đi ngang qua thôi, đừng có ám ta. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. Ồ, cây cột này thế mà mềm, còn có chút ấm. Tiêu Bình Thiên sắc mặt âm lãnh nói một chữ cút, làm Sở Vân vô cùng sợ hãi. Sở Vân lập tức lui ra xa để bảo toàn tính mạng. Tiêu sư huynh, trùng hợp như vậy, nội vụ các này quá lớn, đi tới đi lui thì lạc đường, cũng may là gặp được sư huynh. Tiêu Bình Thiên tức giận nói, đây là Vân Tiêu Các, nội vụ các nào ở đây, mau cút ra ngoài, đừng cản trở ta tu luyện. Diệp Sở Vân vội vã ôm quyền, tạ sư huynh chỉ điểm. Lúc này Sở Vân lại một lần nữa nhìn bản nhân sinh của Tiêu Bình Thiên, khi này phần chuyển ngoặc sắp tới lại có sự thay đổi. Bái kiến Lưu Vân Tông chủ Cố Hiền Đức, được tặng manh mối về cơ duyên, 1 tháng sau ở Hậu Sơn Phúc Châu Động Thiên, thuận lợi đạt được tu luyện truyền thừa của Lưu Vân Tông đời trước, cùng ngày đó thành công cảm ngộ lập tức phá vỡ xiềng xích mà đột phá tu vi, chính thức bước vào phương pháp cảnh. Sở Vân rời đi với bộ dạng vô cùng đắc ý, hóa ra là huyết nguyên cổ đằng, Hàn Viêm kiếm cũng chỉ là món khai vị, đây mới là món chính. Ngày hôm sau khi đột phá nạp nguyên cảnh mình coi như đã chính thức trở thành ngoại môn đệ tử. Mỗi ngoại môn đệ tử ngoài có thể có được động phủ riêng biệt, còn có cơ hội có được một lần tiến vào tàng thư các tìm kiếm cơ duyên bí tịch. Vì kế thừa truyền thừa của tiền bối, mình nhất định phải quý trọng cơ hội tiến vào tàng thư các lần này. Vì để thuận lợi tìm kiếm cơ duyên, Sở Vân đã chủ động ngồi trước cổng tàng thư các 1 giờ để quan sát bảng nhân sinh của từng người ra vào. Nhưng đáng tiếc tất cả chỉ là người bình thường, không có gì đặc biệt. Một cơ duyên hữu dụng cũng không xuất hiện, bỏ đi vẫn là tự mình đi vào tìm vậy. Đang chuẩn bị rời đi thì có một tên to con đi đến, Sở Vân lập tức nhìn bản nhân sinh của tên này. Tên này là Trương Ngọc Phong, ngoài những thông tin cơ bản thì hắn có một bước chuyển ngoặc vô cùng đặc biệt. Thành công bước vào nạp nguyên cảnh, ở trong đống phế của tàng thư các phát hiện một quyển bí tịch huyền giai thượng phẩm, Hữu Nguyên Kiếm Thai. Sở Vân hai mắt sáng rỡ, hàng thơm, huyền giai thượng phẩm Hỗn Nguyên Kiếm Thai, đây chính là bí tịch luyện thể dành riêng cho kiếm tu. Vịt đã luộc chín tội gì không sơi. Cảnh chuyển đến núi Ngũ Dương bên ngoài Lưu Vân Tông, Diệp Sở Vân đang tận dụng thời gian để tu luyện. Chỉ tiêu tốn 2 canh giờ hắn đã đột phá đến nạp linh tam trọng. Sở Vân cầm quyển công pháp trên tay trong lòng thầm nghĩ, Hỗn Nguyên Kiếm Thai là bí tích luyện thể của kiếm tu. Thân thể cơ bắp càng mạnh thì thực lực tu luyện sẽ càng mạnh thêm, ta lại có một thủ đoạn để tăng cường thực lực. Diệp Sở Vân lại tò mò xem bản nhân sinh của mình, kết cục vẫn không có thay đổi gì, chỉ là thời gian đã bắt đầu đếm ngược, hiện tại hắn còn 28 ngày nữa sẽ chết. Sở Vân có chút khó hiểu suy nghĩ, kẻ thù là ai đến bây giờ vẫn chưa biết, nếu đã như thế, hắn sẽ đi gom hết cơ duyên rồi tính tiếp. Đã đến lúc nên đi khám phá Ly Châu Động Thiên rồi. Đang trong lúc phấn khởi thì Sở Vân bị trượt chân rơi xuống một hẻm núi. Đau đớn ngồi dậy, Sở Vân kể khổ, đúng là mệnh số thiên sát cô tinh của ta không phải là số mệnh bình thường. May mà cơ duyên gần đây vẫn luôn cường hóa thân thể, nếu không thì phải ra đi khi còn trinh rồi. Đang đi lang thang thì Sở Vân ngửi thấy trong không khí có mùi máu, lần theo hướng đó thì thấy có một hang động. Tò mò đi vào trong thì Sở Vân giật mình khi phát hiện nơi đây có rất nhiều thi thể của đệ tử Lưu Vân Tông. Đang bàng hoàng không biết làm sao thì từ xa có tiếng nói vọng đến, là kẻ nào? Nhìn theo hướng đó thì thấy có 2 đệ tử cùng một vị trưởng lão của Lưu Vân Tông đang đi đến. Liễu Dương Bình trưởng lão lên tiếng, ngươi là đệ tử ngoại môn của Lưu Vân Tông sao? Có phải đã nhận nhiệm vụ của sư môn nên tới đây phải không? Nghe đến đây trong đầu Diệp Sở Vân cũng nắm được tình hình,
xem ra là ngoại môn trưởng lão đang dẫn theo đệ tử đến đây làm nhiệm vụ rồi. Sở Vân cung kính ôm quyền, hồi bẩm trưởng lão, đệ tử là bất cẩn ngã xuống huyền nhai này, người thấy có mùi máu cho nên mới đến đây xem thử tình hình. Tên đệ tử mập tên Vương Song có chút hóng hách nhìn Sở Vân, ta xem tu vi của ngươi cũng chỉ là một nạp nguyên cảnh mới nhập môn mà thôi, sao lại có chuyện ngã xuống huyền nhai mà còn sống chứ? Ngươi là ai? Sư phụ, tên này chắc đang che giấu điều gì. Vị trưởng lão khoác tay lên tiếng, được rồi, các đệ tử của chúng ta bị giết hại ở núi Ngũ Dương, vẫn còn chưa biết còn ai may mắn sống sót hay không. Hiện tại người của chúng ta đã không nhiều, nếu như đã đến đây thì cũng giúp đỡ chúng ta tìm kiếm. Vương Song, hai người các ngươi đi đến Vân Hồ phía bên trái coi còn ai sống sót không. Nhận lệnh, Vương Song mang theo Sở Vân rời đi. Sở Vân nhìn Vương Song nói, sư huynh chúng ta mau đi thôi. Vương Song bản tính hèn nhát sợ nguy hiểm, hắn lập tức giả vờ đau đớn nói, sư đệ à, vừa rồi ta không cẩn thận bị trẹo chân rồi, hay là đệ đi trước đi, lát nữa ta sẽ đi theo sau. Mặt cho Vương Song giả vờ đau đớn, Sở Vân cũng không thèm vạch trần, chỉ vui vẻ rời đi, còn mắng thầm hắn là đồ ngu mà cảm thán. Vương Song ơi Vương Song, ngươi đã tự cao như thế, thì cơ duyên của ngươi ta sẽ không khách khí đâu. Vì vừa rồi Sở Vân đã nhìn thấy bản nhân sinh của Vương Song, ở nơi đây hắn sẽ cứu được một vị sư huynh, kết giao được với quý nhân. Cơ hội làm quen với quý nhân đáng giá như thế này, nhất định Sở Vân sẽ không bỏ qua. Đi được một lúc, Sở Vân đã thấy được một đệ tử Lưu Vân Tông đang bị đè dưới một đống đá. Sở Vân lập tức chạy đến kiểm tra, vẫn còn sống, người này ắt hẳn là quý nhân rồi, xem thử xem hắn có thân phận như thế nào. Lập tức một bản nhân sinh hiện ra trước mặt Sở Vân, tên này tên là Đoạn Hoành, cảnh giới ngự không bát trùng, vận may ùn ùn kéo tới là một tên có mệnh cách tốt. Đọc đến bước ngoặt gần đây Sở Vân có chút giật mình, bởi vì trong động phủ thần bí ở núi Ngũ Dương, tên này sẽ tìm thấy một viên thần bí nguyên thai. Ánh mắt Sở Vân sáng lên, không ngờ vào đây lại thu hoạch được thứ tốt như vậy. Xin lỗi nhé sư huynh. Sở Vân không do dự tác mạnh vào đầu Đoạn Hoành, xác định Đoạn Hoành đã hoàn toàn bất tỉnh. Sau đó Sở Vân liên tục đi xung quanh tìm kiếm, sự vui sướng vì không những gặp được quý nhân mà còn tìm được bảo bối hiện rõ lên trên mặt. Không bao lâu Sở Vân đã tìm thấy lối vào một hang động khác, từ từ dịch chuyển những hòn đá cản đường, ánh sáng vàng chói lọi từ trong hang động liên tục chui ra ngoài. Bước vào trong hang động, ở giữa có một cái bàn đá, phía trên có một quyển sách cùng với một viên ngọc sáng lấp lánh. Sở Vân không nhịn được tiếng tới cầm lấy viên ngọc mà cảm thán, ngoan nào, thứ này vậy mà còn có thể dẫn động thiên địa nguyên khí. Sở Vân biết nơi này không thể ở lâu, liền lập tức đem nguyên thai cùng quyển bí kíp sơn hãi dị trí cho vào không gian lưu trữ vật phẩm của hệ thống. Sau khi che giấu mọi chuyện, Sở Vân cũng đem Đoạn Hoành đưa đến chỗ của Liễu Xương Bình, kiểm tra một hồi Xương Bình lên tiếng, cũng may tính mạng không sao, chỉ là phần đầu bị thương có chút nghiêm trọng, ta cần phải lập tức đem hắn trở về tông môn để điều trị. Liễu Xương Bình ra lệnh cho Vương Song và Phàn Khôn ở lại canh chừng, sau đó đưa cho Diệp Sở Vân một tấm ngọc bài, bảo hắn đem theo thứ này về tông môn để nhận phần thưởng của nhiệm vụ. Diệp Sở Vân vui sướng ôm quyền tạ ơn, trong lòng cảm thán, may quá cuối cùng cũng xong chuyện ở đây rồi, tiếp theo là nhanh chóng đến Ly Châu Động Thiên rồi. Cảnh chuyển đến Ly Châu Động Thiên, Diệp Sở Vân đứng trước thác nước, hắn dùng Hàn Viên kiếm chém một phát chẻ đôi con thác, để lộ ra một hang động, sau đó nhanh chóng bay vào trong. Vào bên trong Sở Vân suy đoán, cả ngày hôm nay không thấy có người trông coi phía sau núi, chắc hẳn đều đã được điều động đến trông coi mỏ linh thạch rồi. Phía trước mặt Sở Vân lúc này có hai thanh kiếm bằng đá vô cùng to lớn, trên đó có ghi rõ mấy dòng chữ: Kiếm ý Thường Lang. Hậu nhân hãy nhớ rằng con đường kiếm đạo gian nan phải có đạo tâm kiên định, nếu không có ý chí này thì chớ bước vào. Sở Vân nhận định đây là thí luyện của truyền thừa, đối diện với 28 ngày trước khi chết, Sở Vân không do dự bước vào trong. Vừa vào trong Sở Vân đã thấy một vị kiếm tu một mình chống lại một đám yêu ma, vị kiếm tu vung kiếm lên cao kèm theo lời nói vang vội: Thiên bất sinh ngã, duy hữu nhất kiếm, khả khai sơn đoạn giang. Kiếm tu chém xuống một đường, vô số kiếm khí lao xuống. Cuối cùng là câu chấn ma khai thiên, vô số yêu ma bị kiếm khí cắt chém, hoàn toàn tan biến. Sở Vân giật mình tự hỏi, đây từng là đỉnh ký kiếm tu của Lưu Vân Tông sao? Lúc này vô số kiếm khí lao về phía Sở Vân, ngay lập tức Sở Vân đã dùng Hàn Viên kiếm để chống đỡ. Vị kiếm tu cũng nhìn về Sở Vân quát lớn: Tiểu tử vô tri, nếu muốn giữ mạng thì nhanh chóng rời đi. Sở Vân vất vả chống đỡ, cũng cảm thấy sức mạnh này vô cùng to lớn, nếu không có Hồn Nguyên kiếm thai thì đã không thể chống đỡ. Thấy Sở Vân vẫn ngoan cố không đi, vị kiếm tu hô to: Phụ Ngung ngoan kháng, tay phải chỉ xuống. Vô số luồng kiếm khí mạnh mẽ đánh về phía Sở Vân. Sở Vân vất vả chống đỡ, đi cũng chết, không đi thì chưa biết được. Kể từ khi đến thế giới này, con chó con mèo qua đường cũng có thể tùy ý bắt nạt ta. Mỗi ngày nằm mơ ta đều hy vọng có thể phản kích, bây giờ ta rất khó khăn mới có được cơ hội lật lại thế cờ. Ta muốn sống tiếp, ta phải trở thành một người đứng trên người khác, với tâm thế không còn gì để mất, Sở Vân liều mạng chống cự. Sau đó là một vụ nổ vang dội bên trong không gian của thí luyện truyền thừa. Vị kiếm tu nhìn về vụ nổ cảm thán, ai ra, không phải ta dùng quá sức lỡ tay đánh chết hắn rồi chứ? Còn tưởng rằng lần này sẽ có người có thể kế thừa ý bát của ta. Tiểu tử này tư chất cũng khá tốt, đúng là ở chiêu cuối cùng dùng hơi quá sức, lần sau phải thu lại một chút lực đạo mới được,
Vị kiếm tu có chút tự trách xoay người rời đi. Nhưng khi này khói bụi tan ra, ông ta thấy Sở Vân vẫn đứng vững ở đó. Nhìn thấy cảnh này, vị kiếm tu không nhịn được mà cất tiếng cười to, "Hảo tiểu tử, đủ cứng cỏi. Chỉ có những người tâm trí kiên định mới có thể đạt được thành tựu vô thượng kiếm đạo." Vị kiếm tu đưa tay lên cao ngưng tụ một đạo truyền thừa, vui vẻ nói, "Lão phu cũng đã đến lúc phải đi, cuối cùng cũng tìm được hậu nhân, tàn hồn còn sót lại của ta cũng được 100 năm rồi." Mà khi này ở phía dưới, Sở Vân đã vô lực từ từ té ngã trên mặt đất. Trong lúc mơ màng, văng vẳng bên tai hắn là lời nói của vị kiếm tu, "Tiểu tử tốt số, Đại Hà kiếm pháp của ta có tổng cộng 12 tầng, dụng tâm học tập có thể bảo vệ ngươi nhập vạn pháp cảnh an toàn." Khi này Sở Vân giật mình ngồi dậy, trước mặt chính là thi thể của vị kiếm tu, trong đầu hắn vẫn văng vẳng lời nói của vị kiếm tu. Thanh Nguyên kiếm pháp chính là tuyệt thế kiếm pháp có thể đạt đến kiếm đạo đỉnh phong, nhưng tiếc rằng chỉ có 5 tầng đầu của quyền thượng, nơi có khả năng xuất hiện quyền hạ nhất là tại Nam Phương của Man Hoang. Hãy nhớ rằng hai bản kiếm pháp này không nên đồng thời luyện tập, lựa chọn như thế nào tùy vào tâm trí của ngươi. Cầm hai quyển công pháp, Sở Vân có chút tham lam nói, "Chỉ có con nít mới đi lựa chọn, tất cả ta đều muốn." 4 ngày sau, Liễu Xương Bình trưởng lão đang gấp gáp hỏi chúng đệ tử, "Đã tìm thấy Diệp Sở Văn chưa?" "Thưa trưởng lão, đã tìm khắp trên dưới tông môn." Nhưng tên đệ tử vừa nói đến đây thì đã nghe thấy tiếng của Sở Vân hát hò từ xa đi đến. Hôm nay là một ngày tốt lành, nghĩ thầm mọi chuyện đều có thể thành. Hai tên đệ tử nói với nhau, là Diệp Sở Vân, gia hỏa này hình như trở nên đẹp trai hơn thì phải, sao ta lại cảm thấy có cái gì đó khác lạ. Ngoại sự trưởng lão Liễu Xương Bình nhìn thấy Sở Vân liền hỏi, "Diệp Sở Vân, mấy ngày nay ngươi đã đi đâu?" Diệp Sở Vân lập tức ôm quyền, "Thưa trưởng lão, mấy ngày nay đệ tử xuống núi để tu luyện, đang tính hôm nay quay về để báo cáo." "Tốt, mau cùng ta đến gặp tông chủ." Nói xong vị trưởng lão rời đi. Ở phía sau Sở Vân có chút ngơ ngác, đi theo Bình trưởng lão vào trong đại điện. Ngoài tông chủ còn có Đoạn Hoành, nhìn thấy Sở Vân, Đoạn Hoành lập tức chào hỏi, "Diệp sư đệ, cuối cùng ta cũng gặp được đệ rồi. Từ khi đệ cứu ta cho đến nay, vẫn chưa có cơ hội trực tiếp cảm ơn đệ." Sở Vân cười nói, "Khách khí rồi, sư huynh không cần phải để trong lòng." Thấy Diệp Sở Vân bước vào, tông chủ Lưu Vân Tông, Cố Hiền Đức lên tiếng, "Ngươi chính là Diệp Sở Vân." Kèm theo lời nói chính là bộc phát một luồng khí tức vô cùng mạnh mẽ phát ra. Sở Vân sau mấy ngày tu luyện cũng có thể trụ vững. Sở Vân lập tức ôm quyền, "Đệ tử bái kiến tông chủ." Tông chủ hài lòng lên tiếng, "Quả nhiên không tệ, ở trong các ngoại môn đệ tử cũng xem là ưu tú. 3 ngày nữa là thi đấu nội môn, Sở Vân tuyệt đối đừng làm ta thất vọng nha." Nghe lời này Sở Vân có chút khó hiểu, khi này Bình trưởng lão giải thích, 3 ngày sau là đại hội tông môn bắt đầu, tông chủ định chọn ra một số đệ tử ngoại môn để giao nhiệm vụ quan trọng, Đoàn Hoành đã tiến cử ngươi. Sở Vân lập tức ôm quyền hướng phía Đoạn Hoành, "Đa tạ Đoạn Hoành sư huynh." Sau đó Đoạn Hoành và Sở Vân được cho ra ngoài. Ở trong đại điện tông chủ lên tiếng, "Chuyện đệ tử Ngũ Dương Sơn bị người ta giết hại, điều tra thế nào rồi?" Vẫn chưa phát hiện ra bất cứ dấu vết gì, tuy nhiên theo điều tra, Xích Quỷ Tông gần đây điều động rất nhiều nhân sự, có thể có liên quan đến việc này. Nghe Bình trưởng lão báo cáo, tông chủ lại nói, "Tiếp tục điều tra, để mắt đến Xích Quỷ Tông." Cảnh chuyển đến chỗ Diệp Sở Vân, hắn đang chơi ném đá để suy nghĩ con đường tiếp theo. "Ta nhất định có thể chiến thắng ở đại hội lần này, nếu như ta có thể trở thành đệ tử nội môn sẽ tiếp cận được rất nhiều cơ duyên. Trong vòng 4 ngày ở Ly Châu Động Thiên, ta đã đem Đại Hà kiếm pháp luyện tới tầng 3 viên mãn, Thanh Nguyên kiếm pháp luyện đã tới tầng 2 tiểu thành, cảnh giới cũng tăng lên đến Nạp Nguyên bát trọng, quả nhiên tu luyện vẫn cần nhờ đến đan dược cùng hoàn cảnh trợ giúp. Mặt khác ta còn tìm được một bản tâm pháp Vạn Hoa kiếm pháp, cùng một chiếc la bàn phế phẩm không rõ công dụng, nhưng những thứ này chỉ sợ còn chưa đủ." Đang ném đá thì Sở Vân giật mình phát hiện một chiếc lá đang lao về phía mình, lúc này Sở Vân lập tức dùng viên đá nén chiếc lá thành hai nửa. Nhìn theo hướng đó, Sở Vân phát hiện có một ông già đang ngồi trên cành cây nhìn về mình. Ông già lên tiếng, không tệ, hảo tiểu tử, ta không nhìn lầm đâu." Video đến đây là kết thúc. Cảm ơn các bạn quan tâm và theo dõi, và hy vọng các bạn sẽ yêu thích video của mình. Các bạn có thể ấn vào nút đăng ký cũng như chuông để nhận được thông báo video tiếp theo một cách nhanh nhất. Mình xin chân thành cảm ơn.